Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi soi gương, bạn có bao giờ nghĩ rằng người trong gương có thể không phải là bạn thật sự, mà bạn thật sự đã bị người trong gương thay thế từ lâu? Kỳ nghỉ về nhà, nửa đêm bị tiếng thì thầm của bố mẹ ngoài cửa làm tôi tỉnh giấc. Hôm nay đứa về là thật hay giả? Không biết. Cảm giác đứa này giống thật hơn những lần trước. Cẩn thận một chút vẫn tốt hơn. Chẳng phải tuần trước là cái đó sao? Nó lừa dối chúng ta suốt 4 ngày mới lộ ra sao? Vậy thì không thể cứu vãn. Nếu phát hiện ra là giả, chúng ta sẽ cho nó hoàn toàn biến mất khỏi thế giới này. Cuộc trò chuyện của bố mẹ khiến tôi suy nghĩ rằng mình đang mơ. Hai người này nửa đêm không ngủ, vậy mà lại đứng ngoài cửa bàn tán cái gì thế? Nhưng ngay giây tiếp theo, tiếng mở cửa nhẹ nhàng vang lên từ ngoài cửa. Tôi vội vàng nhắm mắt lại, giả vờ tiếp tục ngủ. Chẳng bao lâu sau, tôi cảm thấy một luồng khí nhẹ tiến lại gần tôi. Trong bóng tối, một bóng người đang chăm chú nhìn thẳng vào mặt tôi. Tình huống này kéo dài hơn 1 phút. Đối phương mới đứng dậy, có vẻ như đã ngủ thật. Nốt ruồi trên trán không phải là của bạn à? Đúng vậy, chắc chắn rồi. Nhưng mà vị trí có vẻ hơi gần giữa. Tôi cũng không chắc lắm. Vậy ngày mai khi nó thay đồ, tôi sẽ vào xem thử, xem vết sẹo trên vai trái của nó còn không. Sau khi cuộc trò chuyện kết thúc, lại có tiếng động ở cửa. Họ hình như đã rời đi. Nhưng tâm trạng căng thẳng của tôi không thể nào buông lỏng. Thật sự tôi có vết sẹo trên vai. Đó là khi tôi còn nhỏ, do nghịch ngợm mà có. Nhưng tôi rõ ràng nhớ là vết thương ở vai phải mà. Với tâm trạng đầy nghi ngờ, tôi cả đêm không thể chợp mắt. Sáng hôm sau, tôi vào phòng khách, mẹ đang dọn dẹp bàn và gọi tôi lại ăn cơm như mọi khi. Nếu không phải đêm qua tối thức cả đêm, tôi thật sự sẽ nghĩ cuộc trò chuyện đó chỉ là một giấc mơ mà thôi. Khi tôi rửa mặt xong và ngồi vào bàn ăn, bố mẹ tôi đột nhiên cũng ngồi đối diện với tôi một cách kỳ lạ. Mẹ tôi cười nhìn tôi và đẩy bát bánh bao về phía tôi. Đây là bánh bao mà bố con đã xếp hàng mua cho con từ sáng sớm. Là loại nhân mơ cải mà con yêu thích. Nhanh ăn đi. Bố tôi cũng cười và thúc giục. Nhanh lên, nó vẫn còn nóng đấy. Tuy nhiên tôi lại nhìn chiếc bánh bao trước mặt mà không động đũa. Tôi từ nhỏ đã không ăn mơ cải. Bố mẹ tôi biết điều này mà. Nhưng giờ đây họ lại nhìn tôi đầy mong đợi, chờ tôi ăn. Liệu họ có đang cố thử tôi không? Tôi không phản ứng gì lâu lắm. Biểu cảm của bố tôi có chút không tự nhiên. Sao không ăn vậy? Là vì vị bánh bao kỳ lạ à? Bình thường chẳng phải hỏi xem có thích không sao? Hóa ra là tôi đã phàn nàn về vị mơ cải khi còn nhỏ. Bố tôi nghe nhiều rồi nên vậy mới tôi giả vờ không hài lòng và đẩy bát bánh bao đi. Đúng là rất kỳ lạ. Tôi từ nhỏ đã không thích ăn mơ cải. Bố mẹ chẳng phải đều biết sao? Bố mẹ, hôm nay sao hai người lại kỳ lạ vậy? Nghe tôi nói vậy, họ rõ ràng sững người một chút. Sau đó mẹ tôi nở một nụ cười gượng gạo, vội vàng giải thích, chẳng có gì đâu mà. Chỉ là nhìn thấy con về vui quá nên hơi ngớ ngẩn thôi. Ôi, nhìn mẹ này, mẹ quên mất con không ăn mơ cải rồi. Chết thật, quên mất. Thậm chí còn quên cả việc con không ăn mơ cải nữa. Thật là quên mất rồi. Tôi giả vờ không hài lòng. Vậy thì phạt mẹ đi, sáng nay đi mua sữa tươi cho con. Mua sữa tươi trong chóng. Cửa hàng trong chóng gần nhà tôi. Phải đi 1 giờ xe mới tới. Tôi định sẽ làm ngay bây giờ. Bố tôi nghe xong có vẻ hơi do dự. Mẹ tôi thì vội vàng ra hiệu cho bố. Sau đó nhìn tôi với nụ cười vui vẻ. Ăn xong bữa sáng rồi sẽ đưa con đi mua thêm đồ nữa. Mẹ đã mua cho con một chiếc váy mới. Bây giờ chúng ta cùng thử xem nó có đẹp không nhé. Tôi không tìm được lý do nào để từ chối. Chỉ biết bất đắc dĩ đi theo mẹ vào phòng. Bước vào phòng để lấy váy. Nhưng vừa bước vào, tôi đã cảm thấy có điều gì đó không ổn. Trên đầu giường của bố mẹ luôn treo bức ảnh gia đình chúng tôi. Tuy nhiên, trong bức ảnh, bố mẹ đang hạnh phúc ôm lấy một cô bé khác. Cô bé ấy dù trông rất giống tôi, nhưng tôi rõ ràng biết người đó không phải là tôi. Lúc này, mẹ lấy ra một chiếc váy màu vàng sáng, đưa đến trước mặt tôi. Thế nào, xem con có thích không? Tôi liền lắc đầu, lộ rõ vẻ mặt chán ghét. Màu sắc này quá sặc sỡ rồi. Tối qua nghe họ nói muốn xem vết sẹo của tôi. Sáng nay tôi đã cố tình xem lại tủ quần áo. Như tôi vẫn nhớ,
hầu như chỉ có 3 màu đen, trắng, xám. Tôi vốn không thích màu sắc sáng. Có vẻ đây cũng là một sự thử thách. Vậy là tôi giả vờ không thích màu sắc của váy. Kêu mẹ đi cùng ba tôi ra ngoài. Đi đến trung tâm mua sắm đổi váy cho tôi. Mẹ dù không vui, nhưng có lẽ vì sợ lộ chuyện, cũng chỉ đành gật đầu đồng ý. Khi họ vừa bước ra ngoài, tôi lập tức hành động. Dựa vào cuộc trò chuyện của họ, tôi phân tích rằng trước khi tôi quay lại, sẽ còn có chuyện gì xảy ra. Vậy nên trong nhà chắc chắn sẽ có dấu vết tôi đã từng ở đây. Tôi bắt đầu mở chiếc laptop của bố. Vì bố đã cài đặt chế độ đăng nhập tự động. Ngay khi bật máy lên, WeChat lập tức hiện ra. Tôi vội vàng mở cuộc trò chuyện giữa bố và mẹ. Về đến nhà chưa? Sắp rồi, đồ đã mua xong chưa? Mua xong rồi. Hôm nay có thể về trễ một chút. Cho anh về rồi thử. Đừng quên bỏ thuốc vào sữa tối. Đọc đến đây, tôi không khỏi hít một hơi lạnh. Có vẻ như sữa tối mà mẹ đưa cho tôi tối qua cũng có vấn đề. Sau đó, tôi lại mở cuộc trò chuyện giữa bố và tôi. Tuy nhiên, ngay khi tôi nhìn thấy nội dung cuộc trò chuyện, toàn thân tôi như bị điện giật, đứng thẳng người lên. Từ nửa tháng trước, đã có người dùng tài khoản WeChat của tôi thông báo cho bố rằng người đó sẽ về nhà. Ban đầu, bố tôi còn vui vẻ trả lời, được rồi, biết rồi. Nhưng sau đó, bố không trả lời nữa. Và tin nhắn cuối cùng cho thấy, ngày gửi là tối hôm qua. Tức là vào ngày tôi định về nhà. Kết hợp với cuộc trò chuyện giữa bố và mẹ, có nghĩa là ngoài tôi ra, trong suốt thời gian qua, còn có rất nhiều người tôi liên tục trở về nhà. Vậy thì họ từ đâu ra? Rồi họ đi đâu? Tuy nhiên, rất nhanh tôi đã tìm thấy câu trả lời trong nhật ký của ba. Hóa ra từ ngày 13 tháng 9, mỗi khoảng thời gian lại có một tôi trở về nhà. Ban đầu, bố mẹ còn rất vui mừng, nhưng dần dần, họ nhận thấy có điều gì đó không ổn. Những người này trông rất giống tôi. Thậm chí thói quen sống và giọng nói cũng gần như giống y hệt. Tuy nhiên, dù sao vẫn có chút khác biệt. Người đầu tiên là người thuận tay trái. Cử chỉ và biểu cảm cũng rất cứng nhắc. Nhưng dù vậy, bố mẹ cũng không nghi ngờ gì nhiều, cho đến khi người đó liên tục hỏi, con có nghĩ con là con không? Đối diện với hành động kỳ lạ của người đó, bố tôi đã trả lời một cách hờ hững, con không phải là con gái của bố. Sau đó, người tôi đó đã biến mất ngay trước mặt bố mẹ. Tuy nhiên, đến ngày hôm sau, lại có một tôi mới trở về nhà. Lần này, người này không chỉ sửa lại lỗi của người thuận tay trái trước đó, biểu cảm và hành động cũng trở nên tự nhiên hơn. Nhưng không có ngoại lệ, họ đều hỏi bố mẹ câu hỏi đó. Bố có nghĩ con là con không? Lặp đi lặp lại như vậy, bố mẹ tôi gần như sắp kiệt sức. Đọc nhật ký của bố, lưng tôi cũng bất giác lạnh toát. Nếu một trong những người tôi trước đây không bị họ nhận ra, thì liệu người đó có thực sự thay thế tôi không? Trở thành con gái của họ. Và cũng vậy, nếu hiện tại tôi bị họ nghi ngờ, và họ nói tôi không phải là tôi, liệu tôi có giống như những người kia, biến mất ngay lập tức không? Suy nghĩ đến điều này thật đáng sợ. Tôi lập tức cầm bút lên, vẽ lại vết sẹo trên vai mình. Còn 40 phút nữa bố mẹ sẽ về. Việc đầu tiên họ làm khi về chắc chắn là kiểm tra vết sẹo này. Và quả đúng như tôi đoán. Khi tôi vừa thay xong chiếc váy mới, mẹ tôi giả vờ tìm đồ rồi vào phòng. Và tôi cũng vô tình lộ vết sẹo trên vai trái để mẹ thấy. Nhìn vẻ mặt yên tâm của mẹ, tôi biết mình đã qua mặt được rồi. Tuy nhiên, khi tôi bước ra khỏi phòng với bộ đồ mới, họ đang ngồi trên sofa với một cuốn album ảnh. Vậy tôi lại gần. Mẹ tôi cầm một bức ảnh, với vẻ mặt đầy kỳ vọng hỏi tôi, con có nhớ cậu bé trong bức ảnh này không? Trong ảnh là hai đứa trẻ trông như mới vào mẫu giáo. Cô bé trong ảnh chính là tôi. Nhưng cậu bé trong ảnh, tôi lại không thể nhớ ra là ai. Vì vậy, tôi giả vờ không quan tâm và trả lời, chắc bố mẹ đã bắt đầu hoài niệm rồi chứ. Chắc do tuổi già nên thích nhìn lại quá khứ rồi. Mẹ tôi lườm tôi một cái. Chẳng phải vừa mới tìm thấy à? Tưởng con và Gia Hân thân thiết lắm mà. Bây giờ lớn rồi lại không chơi với cậu bé đó nữa. Ba tôi có vẻ lo mẹ sẽ nói nhiều hơn, vội vàng ngắt lời bà. Tiểu Lộc, con có nhớ cậu ấy không? Gia Hân, Phong Gia Hân. Khi nghe đến cái tên này, trong đầu tôi liền hiện lên hình ảnh một cậu bé ngây ngô, nhưng khuôn mặt ấy lại không giống với trong bức ảnh. Tại sao lại như vậy? Có phải trí nhớ của tôi đã bị vấn đề không? Hay nói cách khác, giống như trong nhật ký của bố tôi đã viết, tôi hoàn toàn không phải là chính tôi. Thấy tôi ngẩn người một lúc lâu, bố tôi cảnh giác gọi tên tôi.
Tôi vội vàng giấu đi sự nghi ngờ Rồi mỉm trong cười lòng. nói rằng, là cậu nhóc này mà. Sau đó tôi cười và nói, là cậu nhóc này mà. Không biết giờ cậu ấy có thể thuộc bằng cửu chương hoàn chỉnh không? Nghe tôi nói vậy, bố mẹ tôi nhìn nhau một cái, biểu cảm của họ rõ ràng thả lỏng đi rất nhiều. Sau đó, họ bảo tôi về phòng nghỉ ngơi, về đến phòng. Lý do đang nấu cơm. Tôi ngồi trên giường, nhanh chóng tổng hợp lại các vấn đề hiện tại. 1. Tại sao lại có nhiều tôi? Những tôi đó từ đâu mà ra? Chúng có liên quan gì đến tôi? 2. Tại sao ký ức của tôi lại khác với thực tại, hoặc khác với những gì bố mẹ tôi đã nói? 3. Câu nói của họ tối qua về việc khiến tôi biến mất hoàn toàn có ý nghĩa gì? Có phải họ muốn phủ nhận tôi là tôi không? Mặt của Gia Hân tại sao lại khác với hình ảnh tôi nhớ trong đầu? Suy nghĩ đến đây, tôi đột nhiên nhận ra trong điện thoại của tôi vẫn còn số liên lạc của Gia Hân. Nên tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra để liên lạc với anh ấy. Nhưng khi nhìn vào dòng trạng thái của anh ấy, tôi lại càng thêm nghi ngờ. Trên dòng trạng thái có ghi rằng sau khi anh ấy chuyển trường, anh ấy đã sống một cuộc sống rất ít người chú ý, không ai quan tâm, không ai để ý. Dần dần, anh ấy bắt đầu trò chuyện với chính mình trong gương. Có vẻ cuộc sống của anh ấy sau khi chuyển trường không được tốt lắm. Tuy nhiên, trong những dòng trạng thái đó, điều khiến tôi quan tâm nhất là dòng cuối cùng của anh ấy. Anh ấy khá thú vị. Đã kể cho tôi rất nhiều điều mà tôi đã quên từ lâu. Anh ấy là ai vậy? Liệu có phải là người trong gương không? Vậy thì làm sao mà người trong gương lại có thể nói những điều mà anh ấy đã quên? Với những câu hỏi này, tôi thử nhắn cho anh ấy một tin. Hey, bạn còn nhớ tôi không? Mình là Tiểu Lộc. Hồi nhỏ chúng ta đã từng chơi với nhau. Lâu rồi không gặp. Dạo này thế nào rồi? Nhưng tôi đợi mãi mà không thấy anh ấy trả lời tin nhắn. Vậy là tôi chỉ còn biết mệt mỏi lướt lại những tin nhắn cũ. Lúc này tôi bất ngờ phát hiện Gia Hân đã từng gửi cho tôi 3 tin nhắn. Tôi đã gửi tin nhắn cho bạn nhưng bạn không trả lời, nên tôi đành phải để lại tin nhắn. Hy vọng bạn vẫn chưa quên tôi như những người khác. Hoặc là bạn chưa quên tôi thực sự là ai. Bạn ơi, đừng quên tôi nhé. Nhưng hình như tôi cũng sắp quên mất mình thực sự là ai rồi. Cẩn thận với gương đi. Khi tôi đọc những tin nhắn này, tôi cảm thấy lạnh gáy. Liệu Gia Hân có gặp phải chuyện giống tôi không? Anh ấy bảo tôi cẩn thận với gương. Liệu có phải người trong tin nhắn cuối cùng của anh ấy chính là người trong gương không? Điều này khiến tôi liên tưởng đến lớp tâm lý học mà tôi mới học. Giáo sư đã giảng cho chúng tôi lý thuyết về bản ngã kỳ gương soi của Lacan cho rằng khi mới sinh ra, nhận thức về bản thân là một trạng thái hỗn loạn chưa phân biệt. Và khi tiếp xúc với gương, em bé dần dần sẽ bước vào giai đoạn phản chiếu. Khi nhận thức được chuyển động của mình phù hợp với hình ảnh trong gương, họ sẽ nghĩ rằng người trong gương chính là bản thân mình. Vậy có khả năng nào không? Gia Hân trong những lần chuyển nhà và thay đổi, liên tục tiếp xúc và buộc phải thích nghi với môi trường mới. Trong tâm trí anh ấy dần mờ nhạt sự tồn tại của bản thân, thay vào đó tìm kiếm sự công nhận từ chính mình trong gương. Như anh ấy đã nói trước đây, chuyện trò với chính mình trong gương thực sự khá thú vị. Dần dần, anh ấy coi hình ảnh trong gương là chính mình. Chính sự nhầm lẫn này đã khiến hình ảnh trong gương của Gia Hân bị tách ra. Nói cách khác, người trong gương là anh ấy đã sống. Nếu trường hợp của Gia Hân là sự thiếu nhận thức về bản thân, nhưng tình huống của tôi thì sao? Gương, anh ấy bảo tôi phải cẩn thận với gương. Những ký ức trong đầu tôi bỗng chốc ùa về. Từ nhỏ, tôi luôn cảm thấy rất thiếu an toàn. Tôi luôn có cảm giác rằng chỉ cần tôi không nhìn vào gương, thì người trong gương sẽ làm những hành động khác biệt. Sự thay đổi đó, đặc biệt là vào ban đêm, khi tắt đèn, tôi luôn cảm thấy người trong gương sẽ bỏ ra khỏi giường và đứng dậy, hắn sẽ bỏ lên mặt gương, lặng lẽ nhìn tôi khi tôi ngủ. Nhưng rồi, trong lúc nhìn, liệu hắn có muốn làm những hành động nguy hiểm hơn? Ví dụ như đột nhiên giơ tay siết cổ tôi, hoặc kéo tôi vào trong gương, trong khi hắn chui ra để thay thế tôi. Nỗi sợ này cứ dần dần ăn sâu bén rễ. Tôi cũng đã từng hỏi mẹ, người trong gương có phải là tôi không? Vậy còn tôi, người bên ngoài này, là ai? Nhưng mẹ tôi lại nói, người trong gương chẳng phải là tôi sao? Bố tôi cũng gật đầu đồng ý với lời mẹ. Tuy nhiên, lúc đó tôi lại càng trở nên bối rối hơn. Nếu người trong gương là tôi, vậy thì tôi thực sự là ai? Mọi người đều biết tôi trông như thế nào. Nhưng chỉ có mình tôi là phải thông qua hình ảnh trong gương mới biết tôi trông như thế nào. Tôi an ủi bản thân mãi không thôi. Vậy người trong gương chính là tôi. Nhưng nỗi lo lắng này lại càng lúc càng tăng lên. Liệu có phải nỗi sợ này giờ đã trở thành hiện thực không? Người trong gương lại đến để thay thế tôi rồi sao? Khi tôi đang suy nghĩ như vậy,
Điện thoại bỗng rung lên một tiếng. La Phong Gia Hân trả lời tôi. Tôi tưởng rằng qua anh ấy, tôi sẽ tìm ra câu trả lời cho mọi vấn đề và chỉ cho tôi cách giải quyết vấn đề hiện tại. Nhưng không ngờ, anh ấy lại kể cho tôi một sự thật đáng sợ hơn.